Năm ngoái, khi đưa cha vào bệnh viện cấp cứu, lúc 2 giờ sáng, Khải phải điền một tờ khai hành chính. Phần lớn, các ô anh điền nhanh, họ tên, năm sinh, địa chỉ, nhưng đến dòng nghề nghiệp của bệnh nhân, anh dừng lại. Bút anh cứ lơ lửng trên tờ giấy. Cha anh đã không đi làm suốt 15 năm nay, kể từ ngày nhà máy đóng cửa và không ai trong xóm tìm được công việc mới. Cuối cùng, Khải viết lao động tự do. Đó là cách nói lịch sự nhất anh nghĩ ra được lúc 2 giờ sáng. Khải lớn lên với hình ảnh người cha ít nói, hay ngồi một mình ngoài hiên, mắt nhìn về phía cánh đồng đã bán từ lâu. Ông không bao giờ than thở, không bao giờ giải thích. Khải từng nghĩ đó là sự thờ ơ, rằng cha không quan tâm đến gia đình, không cố gắng tìm việc, không chịu thay đổi. Cậu bé ngày ấy không hiểu, và người thanh niên sau này cũng không buồn hỏi. Khoảng cách giữa hai cha con cứ thế lớn dần theo năm tháng, lặng lẽ như nước thấm vào tường. Trong khi chờ bác sĩ, Khải ngồi một mình ở hành lang. Anh mở điện thoại ra, nhưng không nhìn vào màn hình. Đầu anh cứ quay về cái tờ khai, lao động tự do. Anh tự hỏi cha anh sẽ điền gì nếu tự tay ông làm. Liệu ông có do dự như anh không? Hay ông đã từ lâu chấp nhận rằng một số câu hỏi không có ô nào đủ rộng để chứa câu trả lời thật? Sáng hôm sau, khi cha tỉnh lại, y tá đưa cho ông một tờ khai khác để ký tên xác nhận. Khải ngồi cạnh, định giúp ông điền, nhưng cha anh cầm bút và tự điền, chậm rãi, run run, nhưng không nhờ ai. Đến dòng nghề nghiệp, ông viết không phải lao động tự do, không phải thất nghiệp. Ông viết nuôi con ăn học. Khải nhìn dòng chữ đó, anh không nói được gì. 15 năm cha ngồi ngoài hiên, Khải bỗng nhìn lại bằng đôi mắt khác. Không phải thờ ơ, không phải buông xuôi, mà là một người đàn ông đã làm tất cả những gì ông có thể làm trong phạm vi cuộc đời mình cho phép, rồi ngồi yên để không trở thành gánh nặng cho con. Sự im lặng của cha không phải là trống rỗng, nó chứa đầy những thứ ông không biết cách nói thành lời, hoặc không muốn nói vì sợ con thấy ông yếu đuối. Khải gấp tờ khai lại và giữ trong túi áo suốt ngày hôm đó. Anh không biết mình sẽ nói gì với cha, nhưng anh biết rằng từ hôm nay anh sẽ ngồi ra hiên cùng ông, dù chỉ là im lặng bên nhau. Thank you for listening to this Vietnamese slow story. To have access to more interesting stories and to have the chance to practice your listening and your pronunciation, let's download the app for Speak. See you there. Tạm biệt.